chúc hội thi thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn. Và trước khi vào hội thi, thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin thông qua một số quy định chung của hội thi. Một là chủ đề của hội thi, hát về ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước, thầy cô và mái trường. Quy định chung, mỗi đội thi tham gia từ 2 đến 3 tiết mục, đảm bảo đầy đủ 2 thể loại hát. Thank you.
cả niên